Xin chào tất cả các bạn. Với cái khát khao muốn đem lại cho chị em phụ nữ một sức khỏe tốt và hạnh phúc viên mãn trong cuộc sống của mình, thì Giang đã xin phép được chia sẻ một cái phương pháp, đó là diện chẩn điều khiển liệu pháp. Hôm nay chúng ta rất là vinh dự được diện kiến và được hạnh phúc được sự chia sẻ của giáo sư tiến sĩ khoa học Bùi Quốc Châu, nhà phát minh ra bộ môn diện chẩn điều khiển liệu pháp. Chủ đề hôm nay Giang muốn gửi đến cho tất cả các chị em phụ nữ, đó là đại huyệt trong diện chẩn. Thì chúng ta cùng nhau để mà chia sẻ và học hỏi về cái đại huyệt mà trong cái câu tâm ngôn của thầy tổ nói là phụ nữ hơn đàn ông là phụ nữ có đại huyệt, còn đàn ông chỉ có tiểu huyệt thôi. Như vậy thì thưa thầy, đại huyệt của phụ nữ là gì? Con rất là thắc mắc, nhất là trong diện chẩn thì đại huyệt của phụ nữ là gì ạ? Nó ở vị trí ở đâu và nó như thế nào? Dạ, con cảm ơn thầy. Cái nghĩa từ dễ hiểu nhất á, đại là lớn, tiểu là nhỏ. Thì đàn bà có cái bộ phận sinh dục thì cái bộ phận đó thì cái đường vào nó to hơn là của đàn ông. Thì cái này không biết cả, vì đàn bà phải đi đẻ và sinh đẻ đó, rồi mấy bộ phận mà trời đất tạo hóa sinh ra thế, thành ra bắt buộc. Còn đàn ông thì đi tiểu thì kia, thì cho nên ta nói lưỡng tiểu hay là tiểu tiện là vậy, có nghĩa là tiểu là nhỏ, cho nên đàn ông đi tiểu đó thì là khác đàn bà. Thì người ta so sánh, nhưng mà không ai để chữ đại huyệt như thầy là, mà nó dùng trong vấn đề y học nó khác, còn nó chơi nó khác. Nó chơi nó đại huyệt trong chuyện ngồi cười chơi thôi, nói chứ ít ai dùng chữ đó lắm. Nhưng mà thầy thì nghĩ rằng những huyệt ở trên cơ thể mình nó gọi là huyệt, nó nhỏ xíu mình đâu thấy, mình không thấy. Mình có thể dùng cái kim nhỏ bé mình châm, chứng tỏ nó rất là nhỏ. Nhưng mà cái đại huyệt cũng là huyệt, nhưng mà đại thì là lớn, thì nó như thế nào thì có ai dùng nó chưa? Thì tôi nghĩ rằng tại sao mình không dùng nó? Đại huyệt mình nếu mà nói theo nghĩa mà phô chút xíu là nói là mình để là giao cấu giao hợp giữa đàn ông đàn bà, thì cái chuyện đó là dễ hiểu rồi. Nhưng mà dùng để chữa bệnh á thì hầu như ít ai đề cập. Thì nghĩ rằng chúng ta nên khai thác cái này trên phương diện y học để coi thử là sao. Mà thầy là nhà nghiên cứu, cho nên thầy cái gì thầy cũng thích nghiên cứu theo ý nghĩa để phục vụ cho nhân loại. Cho nên mình không có gì mà mặc cảm cả, mà không gì cười hả. Thế thì mới làm thử đó. Thì đi kết quả bây giờ phải nói là nó là hơi đặc biệt, và nó rút ngắn những cái giai đoạn, hoặc là nó có thể chữa những bệnh khó chữa, và nó cũng đi nhanh, kết quả nhanh. Mà nhiều người lại thích, nhiều người ta tự chữa cũng được, phụ nữ người ta tự chữa cũng được, chứ không nhất thiết phải đàn ông chữa đâu. Đó là như thế. Dạ, cảm ơn thầy. Thì chắc chắn là thầy đã đem cái phương pháp này và cái phác đồ này để ra cho học viên mình thử nghiệm. Thì thưa thầy, cái với đại huyệt thì nó có thể chữa lành được những cái bệnh như thế nào ở phụ nữ ạ? Bây giờ đứng trong phương diện tự nhiên thì không có gì mà chữa tất cả mọi bệnh hết. Dạ. Thì có thể chữa một số bệnh thôi. Mình phải nói một cách chân thật và phần nào khiêm tốn là như thế. Dạ. Thế thì đại huyệt trước tiên chữa cái gì? Thì đầu tiên là người ta có thể là, nếu mà nói về tạng cực bộ đó, người ta hơn cái đó để ví dụ quyết trắng nè. Dạ. Thì nói ví dụ thì chữa thực tế ở bên nhà bên 19 biết Phạm Ngọc Thạch hồi đó đó, cái đây mới 20 năm, hơn 20 năm. Tất nhiên là có một cô đó cũng bị quyết trắng mà lên tới cái mức độ nó ra màu vàng, nó nói chung nặng lắm đó. Yeah. Nó nặng lắm, chữa đó cũng chắc cũng phải hơn chục năm đó. Không được á, thì đến thầy thì thầy thấy làm mấy việc đây cũng không khỏi, bị nặng quá. Thì thầy nói đâu bây giờ mình thử làm tại chỗ coi. Yeah. Thì tất nhiên với điều kiện là phải người ta đồng ý. Yeah. Thì tất nhiên giống như bác sĩ mà đi khám bệnh phụ khoa, Yeah. người ta bí quá, mặc dù mắc cỡ nên người ta không biết sao nào người ta cũng cho. Yeah. Tất nhiên là thầy nói như thế này, hồi đó tất nhiên mình phải mình nghiên cứu. Yeah.
cứu mới được. Rồi tất nhiên hồi đó lúc bây giờ nó đúng giờ bệnh đau bệnh nhân lắm, thì thầy chữa thì thầy có chữa những số ca nó nhiều bệnh khác nhau. Cái ca bướu trắng là khác, cái ca người kia có ô bướu ở trong âm đạo là khác, phải không? Nhưng mà chữa qua cái đó, chữa qua cái ngõ mà trực tiếp á, thì cũng là cách chữa. Hồi đó thầy nghĩ là thầy cũng bạo, mà thầy tại thời đó mấy năm 30 năm trước là bạo. Thứ nhất là mình không sợ là người ta nói bậy nói bạ. Thứ hai mình chưa chữa bây giờ, không biết như thế nào, thì thầy phải thận trọng. Thì chữa là tất nhiên thầy phải nói trước người ta đồng ý không. Hồi đầu tiên mà thầy dạng là về là mấy cô học trò. Đầu tiên thì cổ tính tay bị học trò, biết thầy sao ta tính. Tôi nói em bị đau vậy, thì làm thầy giúp em. Thì thầy nói thầy làm vậy em có chịu không? Thì bây giờ chữa mấy cái kiểu khác không được rồi, đừng chữa vào đó. Tức là mình đến ngày cứu đó, mình nằm thì 3 mấy năm rưỡi nè, thì nó không đủ thì làm 2 cây, thì tự động nó hút vô. Nhưng mà có một cái rất đặc biệt là bệnh mà không có thì nó không hút được, khi nào có bệnh thận nó mới hút vô. Cái này là chi tiết phải để ý nha, nó lạ lắm anh nha. Cũng giống như thầy thí nghiệm mà lỗ tai mà bị mũ lỗ tai á, ví dụ hai bên có một bên bị mũ lỗ tai, bên không có thì làm thí nghiệm, thì bên có lỗ tai thì nó hút vô ghê lắm, còn mũ bên mà không có bị bệnh mũ lỗ tai thì nó không vô. Thì mới lấy kinh nghiệm đó thì đem xuống đây thí nghiệm trước để thì cách nhau cũng mấy chắc cả tất tùy theo cái độ người ta độ cảm nhận đó, thì nó vô rồi thì nó vô lạ lắm. Nó không bệnh thì nó không vô, thì nó mình biết nó có bệnh thật hay không. Thì nó vô rồi để xa nè, chạy vô rồi nó vô lúc đó thì có cái lạ lắm. Thì cô đó cũng xinh lắm, mà cô cũng đồng ý để thầy thử ra, thì cô rất là kính nể thầy và chịu tin thầy. Thì để hơi nè, thì thầy dặn em phải ghi nhận cho rõ tất cả nó chạy đâu em phải nói thầy biết, thì ghi lại. Thì nó vô có cái lạ đó, thì cô đi nhưng khắp nơi không được, cũng mới nhờ mình, cô tin thầy cũng mới nhờ. Nó vô nó có cái lạ mà thầy phát hiện là nó đi theo con đường ngũ hành. Cái đó không ai khám phá được cho tới bây giờ, không ai biết luôn á. Ví dụ nó vô thì nó vô ví dụ nó chạy lên phổi đi, thì quên thứ tự này, lên phổi phế thuộc kim rồi. Là nó đi vô thì kim sinh thủy, thì xong nó mới chạy vô thận. Cũng để mình chỗ này thôi, mình không chạy thẳng vô đây đâu nha. Rồi nó theo chu kỳ nó đi, rồi thận sinh mọc thì nó chạy vô gan, rồi gan mọc sinh quả thì chạy vô tim, xong quả sinh thổ thì nó mới chạy qua lá lách, và từ lá lách thổ sinh kim thì mới chạy lên phổi đó. Là thứ nhất. Thứ hai nữa là nó đi vào cái chỗ nó có bệnh, thí dụ bây giờ nó trong bộ phận sinh dục gồm tử cung nè, buồng trứng nè, thì nó chạy vô cái nơi nào có bệnh nó vô, mà nó không có chạy bậy. Nó hay là hay chỗ đó, thì không ai biết đâu, bị thầy nào không ai biết đâu, mà tấn này thì hay đi. Mà thầy cũng làm nghiên cứu khoa học quen nè, vì khi xưa mà thầy thì nghiên cứu quyệt trên mặt thì cũng làm nghiên cứu khoa học, nghiên cứu kiểu khoa học đó, tỉ mỉ từng tí chút, rồi lặp lại nhiều lần. Nói chung thầy tính kỹ lắm. Từ đó thì phát hiện mà cái đó bây giờ sẵn con hỏi thì thầy nói, chứ bây giờ cũng chưa có viết ra, chỉ có dạy học thì nói thôi, chứ không viết trong sách nữa. Thì nó rất là lạ, mà nó đúng cái đó mà đúng là phát hiện nha. Bây giờ thì mới nghĩ người xưa đó thì người ta chắc là không để ý, cho nên người ta suy ngũ hành đó. Thứ hai là người ta quan sát ở ngoài, thí dụ cây đốt thì sinh lửa, thấy không? Thì mọc sinh quả là tại vì cây đốt thành lửa đó. Rồi quả sinh thổ, rồi nó to tàn nó xuống là đất. Rồi thổ sinh kim, nghĩ đất thì trong đó có chứa kim loại. Rồi kim sinh thủy, người ta đốt kim loại thành chảy thành nước. Rồi thủy sinh mộc quay trở lại. Nhưng mà ở đây có chu kỳ đây mới lạ, nó vô trong cái cửa mình này mới đi mới lạ. Cái đó là lạ nhất, đối với thầy lạ nhất.
Tại sao nó không đi thẳng vô cái chỗ đấy mà nó đi vòng vòng, nó đi theo lý luận ngũ hành này cái gì? Cho nên là thầy cho lại nhất nha. Thầy dám đảm bảo rằng ngay cả Đông y cũng không nói điều này. Không biết thầy đúng không? Không biết đúng không? Vì hồi xưa không ai cho mà hơ mà thì vô cửa mình ta. Thứ hai là hồi xưa Tây Đông y nó không có cái cây ngải cứu giống mình chế ra. Nó kiểu khác như người ta. Cho nên người ta không phát hiện được cái đó. Và cái đó là cái quan trọng. Thứ hai nữa là ngay cả mà cái mà bị vú trắng mà lên không màu trắng nữa, mở ra tới màu xanh thì màu vàng là nặng lắm rồi đó nha, hô ghê lắm đó. Mà hơi thì nó cũng hết luôn. Tất nhiên là thầy chỉ hơi 3 lần cho cô biết rồi sao, kêu của nhà thủ tự hơ, của tự hơ cô biết rồi cách rồi đó. Bình thường thì kêu có cái ghế ngồi có phép cái lỗ thì ngồi trên đó, thì người ta tự hơ thôi, còn là chồng hơ. Rồi thời gian sau không thấy cổ đâu, tôi mẻ mãi đâu 2 năm sau, 1-2 năm gì đó mới thấy cổ mặt cổ khác hẳn luôn á, cổ trắng cổ đẹp mà mập ra vậy này, mà tất nhiên là hết bệnh rồi, thì không còn ốm mà mặt mày xinh sao nữa. Thì nhìn nhanh nó phải em rồi đó, em tên gì rồi đó, em bị đau lâu quá rồi thầy chữa bao. Nó nói em đây, cảm ơn thầy quá, vì thầy nhờ thầy chữa mà bây giờ em mới được thế này, thấy khác hẳn hoàn toàn. Bị đau lâu quá, đau tới 6 năm mà 10 năm gì không biết, nhưng biết là không chữa được luôn. Mà em biết cái đó mà con biết cái đó trắng mà chữa không được thì nó thành nào mình đi, nó đối với người ta bệnh nhân nó ra như thế nào, mà chữa bằng cách đó mới trị được, chứ con nghĩ mình làm sao mà đến việc không mình trị nổi. Nó vô nó bị cái lửa nó đốt cháy, nó sát trùng, nó làm đủ thứ. Vi trùng thì nó sợ lửa mà cái phía trong á là nó rất âm, thì nó có một loại vi trùng thì quên tên rồi. Thì cái vi trùng mà nó ở trong sâu á thì nó là tên khác, thì cái loại đó chỉ ở trong sâu mới có thôi, ở ngoài thì không có đâu. Thì thấy chị thầy nên thầy nghĩ chỉ có cách là dùng cái ngải cứu, cái hơi nóng nó mới chạy vào trong được, chứ ở ngoài là không được mà. Ngoài là không được, ngoài tất nhiên là không được rồi, mình làm ngoài không được, đúng rồi. Thì cho nên là mà cái đó rồi sau thầy mới nghiên cứu tiếp, thì trong đó cũng có cái cũng hay. Và cái bị cảm thì hơ, hồi đó thầy nói vị trí thì mình hơ ở hậu môn, phải không? Thì hơ hậu môn thì sẵn nó bị cảm đó, thì hơ luôn âm hộ, và hơ đó rồi cũng hết luôn. Hết cảm luôn. Bị cảm lạnh đó thầy. Thì hết luôn. Rồi cái mình nói vậy này nó ra mồ hôi hết. Mà nó hay lắm, khi nó vô đây ha, nó đẩy mồ hôi, nó trong nó đẩy ra ướt áo đó, thì hết bệnh luôn. Thì cái đó cũng là một cách trị cảm mà. Trị cảm của phụ nữ đó. Đàn ông thì tu phụ nữ ở cái đại quyệt. Tại vì đàn ông làm gì có cái đại quyệt. Thành ra đàn ông không thể chịu cảm mình chịu đó được. Phải không mấy bạn? Đàn ông là coi như thua phụ nữ, đàn ông gì cũng thua phụ nữ đó. Số 0 là số lớn nhất nha. Số 0 nói theo mà biểu tượng là số 0 là số lớn nhất. Thì phụ nữ có cái đại quyệt là số 0, còn mình chỉ có cái tiểu quyệt thôi. Cho nên á, đàn ông á, đàn bà là số 0 là lớn nhất, còn đàn ông là có số 1 là cái dương vật là số 1. Cho nên tại sao á, mà thầy có nói rằng cái số 0 là của phụ nữ là vô cực an, là cái số 1 là của đàn ông, thì đàn ông bây giờ cũng thua đàn bà vì số 0 lớn hơn số 1, đúng không? Đúng không? Âm với nói, dương đó thầy á, nhưng mà đàn bà lớn hơn, âm dương chứ ai nói dương âm đâu. Thầy ưa liên tưởng chuyện này chuyện ghê lắm, mà nó vô mình đúng. Cái rồi là hơi thì tất nhiên trị cảm rồi trị những bệnh khác, tức là cái khảo cứu này chưa dừng. Tại vì cái đó thì làm mẫu một số trường hợp rồi thầy phải làm gì khác, cho nên mà tối ngày mình đi đại nguyện phụ nữ. Thì thầy con có đọc một số tài liệu mà của học viên thầy á, chia sẻ thì học viên của thầy có nói rằng là hơ cái đó cũng tăng cái khả năng sinh lý lên, đúng, sự ham muốn tình dục, có nghĩa là những người lãnh cảm thì người ta hơ cái đó và người ta cũng tăng lên sự ham muốn. Thầy quên điều đó, tại vì thế này nè, cái người lãnh cảm á thì thế với Nguyễn Trắng á, thì nó bị nó có nó hồi đỡ lắm, nó sạch cái đó, nó hết Nguyễn Trắng. Như thứ hai là cái hơi nóng nó kích thích cái clitoris, là mình nói âm hạch, đúng âm vật, cái hơi nóng đó nó kích thích mạnh vô cùng, nó vô cái âm vật nó kích thích làm cho người ta bị ham muốn lắm đó nha. Còn nó làm ráo ở cái trong cái của mình á, ở cái âm đạo đó, nó làm ráo luôn. Thì cái đó cũng là một cách để trị yếu sinh lý. Đàn ông cũng vậy nha, đàn ông thấy dương vật này mà mình hơi đây nè, hơi dưới này nha, phía dưới á, hơi dưới thì nó ngọng rồi được rồi đó. Thì cái này rất lạ.
cái nghệ cứu đó thầy nói thầy chế ra cái gọi là cây nghệ cứu. Còn hồi xưa đó, người ta làm nó có cái người ta đốt ở trên này có quyệt, nó đốt ở trên có để đốt ở trên cái quyệt đó, nó khác nha. Từ ngày thầy chế ra, thầy là người sáng chế ra bằng cái cây điếu ngải này ha. Thay cho hồi xưa ta đốt ngải nhung nghệ cứu, ta đốt ngay cái quyệt trên người. Còn thầy chế cái cây nghệ cứu bây giờ mấy bạn thấy á, mà ở dưới dạng cây nhang đó là thầy là người đã làm có sáng chế ra cái đó, mà ít ai biết lắm. Cũng nghĩ chữ Minty Reflexology là thầy đặt chứ không phải người Tây đặt. Cái nhiều bạn không biết là, và người Tây phương khi đó đó họ có phản xạ học thôi là Reflexology, chứ họ không có cái Minty Reflexology. Là vì á, Minty là đa hệ đa chiều, mà thầy là người đẻ ra cái phương pháp mà nó có nhiều đồ hình, hệ thống rất nhiều đồ hình, thì thầy đặt tên là Minty Reflexology. Lúc bây giờ thầy qua Pháp thầy dạy, thì ở đó có ông Quế, chủ nhân Quế là học trò thầy đó, thì ông tất nhiên là ông ở đó ông dạy học đó, ông học rồi ông dạy học rồi ông bị nói tiếng Việt thì mình nói trao đổi qua rồi mình nói cái từ đó, thì ông rất là hoan nghênh và ông nói đúng rồi, ông ghi vào rồi từ đó mới chuyển qua anh Patrick, thì mới đẻ ra từ đó nó đưa trên thế giới là cái chữ đó là thì viết để nói ra người ta phải biết rõ rằng cái chữ đó là thầy đặt Minty Reflexology, dịch tiếng Việt là phản xạ đa hệ đa chiều. Là nhiều hệ thống là direction. Thì bữa nay thầy cho cái này rất là hay, là những khám phá của thầy đó, mà trong cái do con hỏi cái đại nguyện đó, thì thầy nói thêm những cái chúng ta khai thác chưa hết, đúng không? Mà chúng ta nếu mà chúng ta có điều kiện ấy mà làm việc nghiêm túc ấy, thì tiếp tục cái việc làm của thầy để báo cáo về những cái hay sau này. Thì nó hay hơn là ấy. Nhưng mà thầy cẩn thận dạy như thế này. Thứ nhất á, mấy bạn trẻ đó mà không có tự chủ được mấy cái hành vi đó thì đừng nên làm. Là vì làm nó bị kích thích rồi, nó có khi làm bậy làm bạ rồi người ta tố cáo mình, người ta nói tầm bậy tầm bạ, người ta nói diện chẳng là chuyên môn đi làm ba chuyện đó thì không nên, mà để cho phụ nữ họ làm. Dạ, tôi xin phép thầy con có thể chia sẻ với mọi người là cái cách để phụ nữ tự có thể xử lý và tự làm rất là đơn giản. Thì cái bài này Giang sẽ chia sẻ ở một cái phần khác, có nghĩa là cách mà tự phụ nữ dùng nhang nghệ cứu hơn bằng cách là có những cái dụng cụ để mà tự làm, không cần phải sự can thiệp của những người bác sĩ diện chẩn, không quay là những người làm diện chẩn, làm về diện chẩn, xin lỗi, thì không cần phải, chúng ta không phụ thuộc vào người khác mà chúng ta có thể tự làm cho mình. Thì cái chuyên mục này sẽ dời vào một cái ngày khác, Giang sẽ chia sẻ. Nhưng mà nhân đây con cũng sẽ, hồi nãy thầy nói là phản xạ học đa hệ đa chiều, thì cũng có một vài học viên của thầy, người ta cũng đã ứng dụng cái công trình nghiên cứu của thầy và dùng cho những người hay bị lạnh trong người, những người phụ nữ luôn luôn lạnh, giống như con vậy đó, luôn luôn lạnh trong người, lạnh tay lạnh chân, người luôn luôn ớn lạnh, thì tụi con cũng dùng cái cách này hơn. Và chính bản thân con cũng là người đã thừa hưởng được cái sự vi diệu của diện chẩn về cái đại việt này, và con cảm thấy cái cơ thể của con ngày càng ấm lên. Thì là cũng bằng sự chia sẻ của các học viên của thầy cũ, thì họ chia sẻ về cho con, thì họ nói là họ đã thí nghiệm rồi và họ có kết quả rất là tốt đối với những người âm hàn giống như con đó. Thì ngoài ra thì cũng có một vài người chia sẻ khác nữa, có nghĩa là những người mà bị bướu trong người, thì người ta vì âm quá rồi, thầy nói là âm thì sinh u đó, nên là người ta cũng vận dụng cái kiến thức của thầy và người ta cũng hơ đại việt, và bằng chứng là họ thấy nhỏ hơn, thấy cái kích thước nhỏ hơn, và cái cơ thể của cái người bệnh đó đã khỏe hơn rất là nhiều. Thì cái lợi quá nhiều, đa hệ đa chiều chỉ có một điểm, mình kích thích có một điểm, một cái đại việt mà nó đem lại nãy giờ là quá trời bệnh đó. Mà nên là rất là biết ơn thầy, một nhà phát minh vĩ đại của phải nói không phải dân tộc Việt Nam mà của cả thế giới. Thì cái công trình đại việt này là một cái lối mở thầy đã mở ra, và những người con, những người học trò như chúng ta phải khai thác nó giống như một cái mỏ kim cương vậy đó, chúng ta phải biết khai thác vận dụng như thế nào và báo công lại cho thầy. Để cho thầy tổng hợp cái cách này để chia sẻ cho nhân rộng ra cho toàn thế giới, nhất là đặc biệt là chị em phụ nữ được hưởng lợi. Con cảm ơn thầy và buổi chia sẻ hôm nay. Nói tiếp rồi quan thầy nói tiếp một cái gì số ý nữa. Như thầy nói nãy đó, những công trình của thầy làm á,
thì làm mà thầy thấy được rồi thì thầy tung ra. Nhưng điều đó không có nghĩa là thầy có những cái thầy cũng có chưa phát triển nữa, tại vì nó sẽ làm những cái mới mà thầy nó tìm ra. Vậy nên những công việc thầy làm khác thầy chỉ giao cho những người kế tục, đó là mấy con đó là tiếp tục làm, vì cái này nó chưa hết đâu, mình chưa tìm hiểu hết nó là cái gì. Những bệnh khác mình chưa có gặp, ví dụ thầy gặp mà người khác lại không gặp, hoặc là ngược lại, ví dụ vậy. Nhưng mà làm một cách với tính cách là rất là nghiêm túc, mà tốt nhất là không nên để đàn ông làm, mà đàn bà tự làm. Với lại sau này thì có chế cây nghệ cứu, có cái cán cầm để nó thổi vô đó thì rất sạch sẽ, có cán đó. Dạ. Thì không thành, thì không sợ đâu. Nhưng mà đây là giống như cái mỏ như con nói đó, mỏ kim cương, mình chịu khó mình tìm hiểu tiếp thì nó ra những cái mà mình cũng không ngờ đâu. Nhưng mà cái khám phá thầy nói nãy đó là lạ, cái đi ngũ hành đó, Đi ngũ hành. Dạ. cái nó lạ nha, Dạ. không ai biết nha. Thứ hai là cái sức hút là khi nào có bệnh nó hút, mà không có bệnh nó không hút, nó không vô được ấy, nó không vô rồi nha, cái đó cũng không ai để ý nha. Dạ. Thứ ba là cái chuyện này, thí dụ nó sợ nó cháy rừng, tức là những cái bộ lông âm hồn này thì có thể mình cắt ngắn, Dạ. mình cạo cũng sạch này. Vì có nhiều người thì nhiều quá thì mình để rồi nó cháy, Dạ. thì nó không bất tiện, nó không tốt. Dạ. Thì cái đó mình làm sạch trước. Nhưng mà với đó thì thầy cho rằng nó rút ngắn cái giai đoạn chữa bệnh. Dạ. Thứ hai là chữa bệnh khó lắm, nó chữa cũng được. Dạ. Mà mình thích là gì, nó ấm này, chỗ này nó dễ chịu lắm. Và những chuyện như mình cảm bình thường nó cũng làm được, mà nó ra một hộ quá trời luôn, đúng không? Và nó làm cái nữa là ở đây để là thơm người. Là sao? Người ta chỗ này nhiều khi hôi lắm, có thấy không? Mình nó ra chơi nó lấy cái cũ hơi thì nó mất cái hôi đó, mất mùi hôi đó. Cái đó cũng là cái mà thầy khám phá ra. Dạ, là thơm, cơ thể chúng ta sẽ thơm, Thơm. lên. Dạ. Vậy là chị có cảm ơn thầy không? Dạ, rất là cảm ơn. Có lẽ nhiều người phụ nữ khác cũng phải cảm ơn nha. Chắc chắn là sau cái clip này tung được phổ biến rộng rãi thì rất là nhiều câu hỏi của chị em phụ nữ gửi về cho chương trình, thì chúng con cũng mong thầy chia sẻ thêm và xử lòng lý biết đó. ơn. Dạ. Thứ nhất là phụ nữ bị phản cảm mà Dạ. xử lý, thì cái đó cũng phải cảm ơn thầy nữa. Dạ. Còn thay mặt cho tất cả các cộng đồng chị em phụ nữ trên toàn thế giới, xin nhiệt liệt cảm ơn thầy Tổ, thầy Bùi Quốc Châu của chúng ta, và biết ơn thầy vô cùng, xin tri ân tất cả những gì thầy đã cống hiến cho dân tộc và cho thế giới. Con xin cảm ơn. Dạ, xin hẹn gặp lại. Thầy không phải là khoái cảm ơn là cái gì, nhưng thầy tập cho mấy con biết tập cảm ơn. Là vì chúng ta đó, thầy qua Tây thầy nói nó làm gì nó cũng merci, mình ít lắm. Mình phải tập thành thói quen đi cảm ơn. Và một cái sâu xa nữa là biết ơn. Biết ơn là phải biết trả ơn, chứ nếu không mà mình để người ta nao tiếng đó nó vô ơn, còn nó vô ơn là không ra cái gì, đúng không? Chứ không phải từ khoái cảm ơn đâu. Thầy thì ngày cái mấy con biết rồi, thầy không biết bao nhiêu, mỗi ngày không biết bao nhiêu người là cảm ơn thầy trên mạng, trên mình bút ra. Nhưng mà thầy nhắc ở đây là để một cái bài học chứ không có gì đâu. Lần nữa cảm ơn con ngồi nghe. Dạ, con cảm ơn thầy. Xin hẹn gặp lại.